đây là nơi nào vậy? Đây là Hàn Xá. Người vừa đáp lời của anh ta là một thôn nữ còn rất tươi trẻ. Cô ta bước vào, trên tay bưng một thau nước. Chỗ chúng ta ở hẻo lánh heo hút, hiếm khi có người ngoài tới, huynh có thể yên tâm ở đây mà dưỡng thương. Cô nương, tại sao tôi lại ở đây? Là cô đã cứu tôi về sao? Không, chỉ là hôm qua có một người đã vác xác huynh tới đây và để lại 10 lượng căn dặn tôi chăm sóc thương thế cho huynh. Ô, người đó là ai? Tôi không quen biết người đó, nhưng người đó hẹn 5 ngày sau sẽ trở lại thăm huynh. Nghe cô thôn nữ nói vậy làm Hoài không trong lòng hết sức bối rối. Kỳ lạ, có thể cứu mình dưới đao thiên nhẫn ư? Là ai mà lại có bản lĩnh cao cường như vậy? Đang lúc Hoài không lăn ta lăn tăn thì có một người đàn ông trung niên râu kẽm bước vào, nói năng lớn tiếng. Ô ha, tiểu tử ngươi tỉnh lại rồi à? Hi hi, thể cách của ngươi chẳng khác gì ta, cũng chắc khỏe vô cùng. Đây là cha tôi. Thấy Hoài không tỏ ý e dè, cô gái liền lên tiếng giới thiệu. Tiểu tiên, thuốc đã hái về rồi đây, con cầm lấy đi nấu một thùng nước lớn để cho tiểu tử này rửa ráy vết thương đi. Tiểu tiên đỡ lấy giỏ thuốc rồi lập tức đi ngay. Tiểu tử, để ta đây xem vết thương của ngươi. Người đàn ông này ăn nói có vẻ ồn ào nhưng xem ra cũng là người có nghề. Nước được tiểu tiên nấu xong, ông ta liền đem Hoài không nhúng vào đó. Hê, thực ra ngươi có biết mình đã từng chết đi sống lại hay không? Nghe người này nói, Hoài không trong lòng cũng không khỏi ớn lạnh. Cảm giác kinh sợ lúc đó có lẽ cả đời này anh ta cũng không thể nào quên. Cha của tiểu tiên tay chuẩn bị thuốc bó mà miệng thì vẫn không ngớt ba hoa. Tổ phụ ta là người tinh thông y lý. Ta tuy chẳng phải là thần y gì cả, nhưng đối với ngoại thương thì rất có hiểu biết. Vết thương trên ngực của ngươi rõ ràng là bị đao rạch mà ra. Từ vết thương cho thấy một đao này cực nhanh và tuyệt. Công lực của kẻ ra tay hết sức thâm hậu. Có thể nói với một đao này dư sức để chẻ ngươi ra làm hai. Nhưng một đao này đột ngột dừng lại giữa chừng. Một đao hiểm ác như vậy mà có thể thu hồi lại thì có thể khẳng định là do tuyệt thế cao thủ gây ra. Rốt cuộc có cái gì khiến cho người này bỏ qua cho ngươi vậy ta? Cha của tiểu tiên đúng là người hiểu biết. Ông ta nhìn qua vết thương mà kiến giải không trượt phát nào. Nhưng việc đối thủ dừng đao thì ông ta phải quay sang hỏi Hoài không. Ngươi có biết là vì lý do gì không? Không biết, bởi vì khi một đao này xuất ra tôi đã bị đao kình làm cho đầu óc choáng váng mà ngất đi. Sau đó thì tôi không còn biết đã xảy ra chuyện gì nữa. Nhưng tôi tin người nói 5 ngày sau lại tới thăm tôi có thể sẽ biết về việc này. Hay, thuốc tới nữa rồi đây. Tiểu tiên đúng là số khổ, chỉ vì 5 lượng nhận của người ta mà phải chuẩn bị đủ thứ quần quật như trâu. Tốt, vậy con dùng nó rửa vết thương cho Hoài huynh đệ đi, cha còn phải chuẩn bị thuốc khác. Nghe cha của tiểu tiên nói vậy, 4 mắt của nam thanh nữ tú nhìn nhau ra chiều ngại ngùng, lặng thinh một hồi thì tiểu tiên sực nhớ ra chuyện phải làm. Hoài đại ca, muội nghĩ thuốc này đã vừa dùng rồi đấy. Tiểu tiên múc từng gáo nước thuốc dội lên tấm thân cường tráng vạm vỡ đầy nam tính của Hoài không. Nhìn thấy thân thể đẹp của bad boy làm tiểu tiên tỏ ra thẹn thùng, hai má ửng hồng lên nhìn rất kháu. Đa tạ cô nương. Hê, cô nương, ngươi gọi như vậy xa lạ lắm đa. Tiểu tử, tiểu nữ ta họ Lạc, tên chỉ có một chữ tiên, ngươi cứ gọi nó là tiểu tiên là được rồi. Chỉ cần ngươi rửa sạch vết thương, uống thêm mấy thang thuốc này thì không quá 3 ngày sẽ khỏe lại như hùm như beo. Lạc lão gia đang khua môi múa mép thì chợt cái gáo mốc nước thuốc rơi xuống sàn nhà. Chuyện gì vậy, cha, con chỉ là bị trượt tay mà thôi. Nhưng biểu hiện này của tiểu tiên làm sao qua mắt được ông già của cô ta chứ? Trượt tay à? Hi hi, cha thấy không phải vậy đâu, xem con kìa, mặt mũi đỏ bừng, có phải là vì nhìn thấy cơ thể Hoài không huynh đệ ngon cơm mà tim đập bấn loạn không hừ? Cha nói gì vậy chứ? Mà thực ra con cũng không còn nhỏ nữa, gặp trai tơ đỏ mặt cũng phải thôi. Cha đừng nói nữa, con còn việc phải làm. Bị ông già trêu ghẹo, tiểu tiên bối rối bỏ chạy ra ngoài. Lạc lão thấy vậy thì cười lớn lên ra chiều thích chí. Hoài huynh đệ, tiểu nữ nhà ta ít khi gặp người lạ mới mắc cỡ như vậy, xin đừng chấp nhất. Nhưng đừng thấy tiểu nữ ta như vậy mà cười nó là một đứa giỏi giang lắm đấy. Nhà này nếu không có nó một tay sắp xếp thì chắc sẽ loạn như ổ chó. Này tiểu tiên, cha đã khen con đủ rồi, còn không mau đi làm cơm cho Hoài huynh đệ ăn đi. Lạc lão tinh nghịch biết tiểu tiên chưa đi liền thò đầu ra bắt quả tang, làm cô ta vừa giật mình vừa thẹn chạy vội đi ngay. Hoài không thấy cha con họ như vậy thì cảm thấy nhẹ nhõm an toàn lắm. Đêm xuống, bên ngoài căn nhà nhỏ bỗng có tiếng sáo thổi vi vu. Người đang ngồi dưới gốc cây thổi sáo này chính là Lạc Tiên. Nghe thấy tiếng nhạc, Hoài không tò mò bước gần ra xem. Tiếng tiêu nghe hay quá chừng. Ô, Hoài đại ca, muội đã làm huynh bị thức giấc à? Không phải, mấy ngày qua tôi chẳng thể nào mà ngủ được. Lạc Tiên cô nương, tiêu cô thổi vô cùng tinh xảo, tiếng tiêu nghe rất trong đó à nha. Phải, tiêu này từ khi tôi sinh ra đã ở cùng với tôi rồi. Ở cái nơi khỉ ho cò gáy toàn băng với tuyết này, hễ cứ buồn tình là muội lại lấy nó ra giải sầu. Nó giống như một bằng hữu của muội vậy. À phải rồi, Hoài đại ca,
Cha muội nói vết thương của huynh là do đao gây ra, huynh là người trong giang hồ sao? Phải. Cha nói giang hồ phức tạp, luôn tranh giành đoạt lợi để rồi chém giết lẫn nhau. Đó là một thế giới đáng sợ, không biết là có thật không? Nghe nói trong giang hồ có câu, người tại giang hồ thân bất do kỳ. 9 người thì 10 cái lý, câu nói giang hồ hiểm lòng người càng hiểm. Theo tôi thấy bất luận ở đâu cứ hễ có con người thì không thể tránh chuyện tranh giành. Giang hồ hiểm ác như vậy, Hoài đại ca có nghĩ rằng một khi nào đó sẽ từ bỏ về an cư lánh thế không? Nếu ẩn cư chỉ vì để trốn tránh thì con đường này e rằng không phải là con đường mà tôi lựa chọn. Đã là người trong giang hồ thì không nên trốn chạy mà phải dùng quyết tâm để giải quyết mọi vấn đề. Hoài đại ca có ý chí như vậy sau này chắc chắn sẽ trở thành một nhân vật lẫy lừng trên chốn giang hồ. Lạc Tiên cô nương dường như cô cũng rất có hứng thú với võ lâm. Đương nhiên rồi, từ nhỏ muội đã lớn lên nơi đồng tuyết hoang vu này nên hiếu kỳ chẳng có gì lạ. Thấy Lạc Tiên nói vậy, Hoài không liền buông lời xúi giục cô ta đi bụi ngay. Cô nương còn trẻ như vậy, tại sao không thử ra ngoài nhìn xem thế gian có gì vui thú hơn ở đây không? Không được đâu, cha nói giang hồ là nơi không thuộc về ông ấy, cha sẽ không bao giờ rời khỏi nơi này, còn muội thì ắt phải theo cha. Câu nói vừa dứt, Lạc Tiên đưa tiêu lên thổi nhưng thổi không ra hơi, vẻ mặt và thái độ u buồn này làm Hoài không cảm thấy chạnh lòng, liền buông lời an ủi. Không ngờ Lạc Tiên cô nương còn trẻ người non dạ như vậy mà tâm sự đã trùng trùng. Qua một đêm cô gái thì trời cũng đã sáng, Hoài không thấy sức khỏe đã ổn hơn rất nhiều. Để không phải lãng phí thời gian, anh ta đem khẩu quyết của luyện thiết thủ do sư phụ để lại ra thử tu luyện. Hỏa có thể sinh khí, khí có thể sinh kình, lực kình tương sinh, nối thiết nung kim. Hoài không theo khẩu quyết đó luyện hơn nửa ngày thì cảm giác toàn thân bắt đầu nóng lên hừng hực, khi nóng từ đan điền lan ra khắp toàn thân làm mồ hôi túa ra nhễ nhại, anh ta phải cởi áo ra cho mát mẻ. Lúc này bầu trời cũng chuyển biến làm tuyết rơi xuống mỗi lúc một nhiều. Băng tuyết vừa chạm vào cơ thể của mình thì lập tức tan ra ngay. Không quá 2 ngày mà mình đã có khả năng làm băng tuyết bất xâm, xem ra thì cũng đã có đôi chút thành tựu. Nhưng nghe nói luyện thiết thủ là một trong thập đại nan luyện kỳ công thì làm sao có thể dễ dàng nhập môn như vậy được, thế này có phải là đã quá dễ dàng rồi không? Tuy nghi ngờ nhưng Hoài không phải tranh thủ thời gian quý báu để làm mạnh bản thân, đây là cách duy nhất để anh ta có thể báo thù được cho đại ca của mình. Hoài không bất kể ngày đêm khổ luyện, nhờ vậy mà nhiệt kình trong cơ thể của anh ta không ngừng tăng lên, nhưng tỷ lệ thuận với nhiệt kình tăng lên thì trắc trở cũng bắt đầu xảy đến. Khi anh ta đang dùng tay táng mạnh vào vách đá thì bỗng đâu một ngọn lửa bùng lên bên trong, thiêu đốt lục phủ ngũ tạng, cơn đau thấu tim làm anh ta lập tức ngã vật ra đất lăn lộn đau đớn. Cơn đau này thật sự quá đáng sợ, nếu tiếp tục luyện thêm nữa mình sẽ chẳng chịu đựng nổi sự đau đớn này mà chết thôi. Ý nghĩ thối lùi hiện lên, Hoài không chỉ còn biết tạm thời ngừng luyện công, ngồi xuống điều tức. Sao lại như vậy chứ? Có phải là do mình đã quá nôn nóng rồi không? Vừa điều tức Hoài không vừa lấy khẩu quyết ra đọc lại. Thì ra đoạn cuối có viết. To be continued.